Vua lính nằm trên giường, vừa ngủ đã hơn nửa năm. Không phải anh ấy không muốn tỉnh, mà vì trong một nhiệm vụ, đầu anh ấy bị thương nặng. Hôm nay mới hơi tỉnh táo một chút, thì phát hiện có người đang cởi quần mình. Tạ Chấn Đình, anh nói xem anh may mắn thế này. Sao em trai anh lại xui xẻo vậy chứ? Gặp phải một cô vợ như thế. Cố Nam Chi vừa lau người cho Tạ Chấn Đình, vừa lẩm bẩm một mình chẳng ngại ngần. Chắc là tổ tiên nhà anh chỉ phù hộ mỗi anh. Quên mất em trai anh rồi, nghĩ cũng đúng. Đốt 8 đời hương mới sinh được anh, thế là đủ rồi. Hả? Ý gì đây? Em trai tôi làm sao? Chị dâu tôi thì thế nào? Còn em gái tôi, Như Vân, sao lại dẫn con về nhà mẹ đẻ ở? Tôi có tin vui và tin buồn cho anh đây. Tin vui là, ngày mai tôi với anh sẽ tổ chức tiệc cưới. Hôm nay thay quần cho anh cũng chẳng tính là lợi dụng. Nghe đến chuyện thay quần, Tạ Chấn Đình máu dồn lên đầu, nóng rang cả người. Ngượng đến mức suýt ngất tại chỗ. Lần đầu tiên bị người ngoài cha mẹ cởi hết quần. Mà lại còn là một cô gái, nhưng hơi thở đều đặn và động tác thành thạo của Cố Nam Chi nhanh chóng khiến anh gạt bỏ những ý nghĩ lung tung, bắt đầu suy nghĩ lại về thân phận cô. Đối diện với một người đàn ông lạ, mà cô ấy lại bình tĩnh đến vậy. Không phải được huấn luyện đặc biệt, thì cũng là người làm nghề liên quan, đã quen chăm sóc bệnh nhân như tôi. Với phong cách làm việc của tổ chức, dù có phải người chăm sóc tôi, cũng chẳng bao giờ để một cô gái chịu tiếng xấu. Rồi bắt cô ấy cưới tôi, vậy thì chỉ có thể là kẻ xấu có ý đồ với tôi. Trong lúc Tạ Chấn Đình nghĩ ngợi lung tung, Cố Nam Chi đã thay quần xong cho anh và cắm đầy kim châm cứu vào các huyệt lớn trên tay chân anh. Giờ đến tin xấu nhé. Người định mệnh của anh hình như sắp đổi tính. Chẳng có gì đâu mà. Cô ấy đã nhìn tôi không vừa mắt rồi. Cứ đà này mà tiếp tục, tôi với cô ấy em là sẽ có người tổn thương. Hesi, hình như người tổn thương sẽ là tôi. Vì tôi là người xuyên sách mà. Còn cô ấy là nữ chính gốc trong chuyện. Nói chính xác thì tôi là kẻ xâm nhập. Nếu đấu với nhau, dù tôi có phòng thí nghiệm không gian, cũng chưa chắc đã thắng. Nhưng nếu Tạ Chấn Đình tỉnh trước khi Từ Kiêu Lâm sống lại, thì mọi chuyện vẫn còn kịp. Hả? Người định mệnh nào? Tôi đâu có người định mệnh gì. Còn tổn thương gì chứ? Tạ Chấn Đình bị thông tin từ lời Cố Nam Chi làm choáng váng. Anh ngẩn cả người, anh rất muốn túm lấy Cố Nam Chi, bảo cô ấy giải thích rõ ràng. Nhưng Cố Nam Chi châm kim xong là đi mất. Sáng hôm sau, nhà họ Tạ nhộn nhịp từ sớm. Họ hàng bạn bè nhận được tin vui, đến tặng quà từ sớm. Cả sân đầy người, rộn ràng vui vẻ, chỉ có phòng phía Tây là yên tĩnh. Chị dâu à, anh hai đang bận rộn khắp nơi. Sao vợ anh hai không ra giúp một tay? Vợ anh hai cũng muốn ra giúp lắm. Nhưng hôm qua bị trẹo lưng, đành phải nghỉ trong phòng. Đều là do tự cô ấy gây ra. Hôm qua nếu cô ấy không làm ầm lên, thì Kim Gái cũng chẳng ló mặt. Nói đến gây chuyện thì phải nhắc đến nhà ở làng Cố. Nghe bảo hôm qua họ đến đây làm loạn một trận. Về nhà lại nghi ngờ hàng xóm trước sau. Hàng xóm trước sau nhà họ toàn là anh em họ hàng nhà giàu có. Chẳng ai chịu nhịn họ. Cả nhà họ bị đánh cho thê thảm. Nghe nói Lý Xuân Hoa suýt bị giật trụi tóc. Giờ nằm viện đấy. Nhà họ Cố chịu thiệt lớn vậy. Họ chịu bỏ qua sao nổi? Chắc chắn không rồi. Chuyện này ầm ĩ đến mức báo động cả làng. Vì Cố Hữu Tài vu oan cho hàng xóm trước sau, chẳng có bằng chứng gì, mà nhà họ bị thương nặng quá. Hàng xóm trước sau mỗi nhà bị đòi 10 đồng. Mấy bà cô hàng xóm càng nói càng hăng, chẳng hề để ý. Cố Nam chỉ đứng sau nghe từ nãy giờ. Dù hàng xóm đánh người là không đúng, nhưng họ cũng chẳng hoàn toàn vô tội. Dù sao chuyện này cũng bắt nguồn từ tôi. Để ghi nhớ đã, sau này tìm cách bù đắp cho họ. Không có nhà mẹ đẻ họ Cố ra mặt. Tiệc cưới nhà họ Tạ vẫn diễn ra rộn ràng. Nhưng Cố Nam Chi không ngờ nổi. Vương Bình Thừa còn dám đến. Chắc hôm qua chỉ là hiểu lầm thôi. Hôm nay là ngày vui cưới sinh của cô. Tôi cũng đến góp chút lễ. Chúc cô hạnh phúc. Nhìn Vương Bình Thừa đưa ra 1 hào. Cố Nam Chi tức đến mức muốn ném thẳng tiền vào mặt anh ta. Nhưng bàn tay đang định động của cô bị ai đó nắm lại. Dù sao người đến là khách. Ngày vui lớn đừng nổi nóng. Anh Vương đến rồi thì đến. Mời vào chỗ ngồi đi. Tiệc sắp bắt đầu rồi. Được thôi, được thôi. Dù Tạ Chấn Đình không ra ngoài được, nhưng các nghi thức cần làm vẫn phải làm. Cố Nam Chi suốt buổi cười tươi nâng ly. Đến bàn của Vương Bình Thừa. Lập tức mặt cô trầm xuống, vì Vương Bình Thừa đang nhìn cô bằng ánh mắt khó chịu. Nam Chi à, nhẫn nhịn là con dao trên đầu, giữa tự làm đau mình và xử kẻ xấu.
Cố Nam Chi không do dự chọn cái sau. Chỉ thấy cô hất thẳng ly rượu vào mặt Vương Bình Thừa. Tên tôi là thứ anh gọi được sao? Đến đây làm ai khó chịu vậy? Cút đi! Đừng ở nhà tôi làm tôi chướng mắt. Ban đầu vì Vương Bình Thừa xuất hiện, họ hàng bạn bè còn xì xào bàn tán. Thấy vậy lập tức im phăng phắc. Qua hôm nay, cô ấy chính là vợ nhà họ Tạ. Đã có chồng rồi, nói ra chẳng hay ho gì. Làm người có văn hóa sao nổi. Vương Bình Thừa bị nói đến đỏ mặt tía tai, ngượng ngùng trốn mất. Anh Vương, đợi tôi với. Triệu Kiệt thấy Vương Bình Thừa mặt mày xám xịt bỏ đi, lập tức chạy theo. Không còn mấy người gây phiền nữa, mọi việc sau đó diễn ra suôn sẻ. Tiệc cưới kết thúc. Cố Nam Chi nhân lúc Tạ Kiến Bang không ở trong phòng, đi sang phòng phía Tây. Đỗ Quế Vinh thấy Cố Nam Chi đến, mắt trợn tròn như trung đồng. Cô đến làm gì? Ra ngoài ngay. Tôi không chào đón cô đâu. Tôi không muốn gây hấn với cô. Trước khi Tạ Chấn Đình tỉnh lại, hòa được thì hòa, không thì thôi. Tôi cũng chẳng phải người dễ đối phó. Cô đừng hết lần này đến lần khác chọc tôi. Nếu không, tôi sẽ không nhẹ tay như hôm nay đâu. Nếu không thì, tôi sẽ không nhẹ tay như hôm nay đâu. Nói xong, Cố Nam Chi bước tới, giữ chặt eo Đỗ Quế Vinh. Cách làm của Cố Nam Chi đơn giản mà mạnh mẽ. Khi xương trở về vị trí, Đỗ Quế Vinh đau đến kêu la. Eo cô khỏi rồi, không tin thì xuống giường thử xem. Đúng là khỏi thật. Không ngờ cô còn biết cách này. Hại tôi đau cả đêm vô ích. Hừ, cô nghĩ tôi muốn chữa cho cô à? Nếu cô không xuống giường được, Tạ Vũ và ông Tạ sẽ đưa cô lên trần khám bác sĩ. Tôi là tiết tiền thôi. Sau đó Cố Nam Chi sang phòng phía đông, như thường lệ lau người và châm cứu cho Tạ Chấn Đình. Còn kể với anh chuyện họ đã làm xong tiệc cưới. Hả? Tiệc cưới? Tôi thật sự đã làm tiệc cưới với cô gái này, nhưng chúng tôi còn chưa có giấy đăng ký. Sao đã làm tiệc cưới luôn rồi? Sao đã làm tiệc cưới luôn rồi? Ừ nhỉ. Ở nông thôn thế này, ý thức pháp luật còn yếu. Làm tiệc cưới là coi như thành vợ chồng, nhưng cô gái này là kẻ khả nghi mà. Sao tôi lại cưới cô ta được? Chuyện đã rồi, dù anh có chấp nhận hay không, chăm sóc anh xong, cô ấy về thẳng phòng mình. Trong sách, Tạ Chấn Đình mê 1 năm rưỡi mới tỉnh, nhưng cơ thể cực kỳ yếu. Đó là di chứng của người thực vật lâu dài. Nhưng Tây y chú trọng chữa trị, Đông y giỏi điều hòa. Về việc điều hòa khí huyết gân mạch, thuốc Đông y của thực nổi trội hơn. Xem ra phải lên núi thôi. Sáng hôm sau, ăn sáng xong, Cố Nam Chi đeo gùi ra khỏi nhà. Nhưng cô không ngờ, ở chân núi lại gặp Cố Cẩm Tú đang hái nấm. Gã này trước đây chẳng bao giờ động tay động chân, giờ trời đang nóng, trên núi lại làm muỗi, hắn chịu ra ngoài, thật sự khiến người ta bất ngờ. Cố Nam Chi, đồ đáng ghét. Mày còn dám ra ngoài sao? Chỉ biết ăn mà không biết nhớ à? Sao tôi không dám ra ngoài? Núi này là của nhà mày chắc. Tôi, lên núi hái nấm từ trước giờ là việc của mày. Ta không muốn lên núi cho muỗi đốt nữa. Mày đi hái nấm đi, không hái đầy 1 giỏ nấm, về ta đánh gãy chân mày. Nói xong, Cố Cẩm Tú nhét giỏ vào tay Cố Nam Chi. Nhưng Cố Nam Chi đưa tay, đẩy cả Cố Cẩm Tú lẫn giỏ ngã xuống đất. Thật nực cười, con gái gà đi như bát nước đổ đi. Tôi đã là con gái bị bán đi, dựa vào đâu còn phải làm trâu làm ngựa cho nhà mày. Hái nấm nữa à? Mơ mộng viển vông đi nhé. Mấy người chết đói tôi cũng chẳng đốt cho tờ giấy. Nói xong, Cố Nam Chi bước lên núi. À, đừng đi, Cố Nam Chi, đồ vô ơn. Quay lại đây, hừ, tôi đâu phải kẻ thích bị hành, điên mới quay lại. Cố Nam Chi không đến khu vực dân làng hay qua lại, mà chọn đi sâu vào trong núi. Chỉ nơi đó mới có dược liệu Tạ Chấn Đình cần. Vừa đến rìa sâu của núi, Cố Nam Chi bị một cây thuốc thu hút ánh nhìn. Xuyên khung hoàng dã, loại dược liệu được gọi là thuốc khí huyết, chính là thứ Tạ Chấn Đình cần. Tiếp theo đó, tam thất, đan sâm, dâu tằm, đủ loại dược liệu quý hiếm đều có. Núi này đúng là kho báu thật. Theo tốc độ này, tôi không chỉ đỡ phải lên trấn mua thuốc cho Tạ Chấn Đình, mà còn hái thêm dược liệu để đỡ đần gia đình. Nghĩ vậy, Cố Nam Chi làm việc càng hăng hái hơn, cho đến khi bụng đói kêu ọc ọc, cô mới nhận ra đã quá trưa. Đeo gùi đầy ắp vội vã xuống núi. Nhưng đến chân núi, Cố Nam Chi bị tiếng gọi anh Bình Thừa yếu ớt thu hút, khiến cô chú ý ngay lập tức.